mừng các bạn đến với Sile DIY. Video này mình sẽ hướng dẫn các bạn hai cách làm scrunchie cực dễ không máy may, đó là may tay và dán, đặc biệt là tự thiết kế scrunchie độc nhất. Mọi người hãy xem hết video này để xem mình làm thế nào nha. Nếu các bạn thích DIY thì hãy nhấn nút đăng ký, nhấn chuông kế bên để nhận được những video sớm nhất của mình vào mỗi chủ nhật hàng tuần nha. Bắt tay vào làm thôi. Đây là 3 loại vải hôm nay mình sẽ làm. Vải ren trắng với kích thước là 15 x 50 cm, mình làm scrunchie size lớn. Còn vải ren đen và linen trắng mình làm kích thước tiêu chuẩn là 12 x 43 cm. Đây, 3 tấm vải của chúng ta rất là xinh đẹp phải không? Cọng thun thì mình sẽ cắt khoảng 20 cm, hai cái như thế này. Đây là cọng thun màu đen, mình sẽ dùng cho cái ren đen bởi vì nó sẽ rất là mềm. Cọng thun cột tóc mình sẽ may nó lại như thế này. Đó, đó là chắc chắn luôn mọi người. Đeo vào tay thử. Ok. Bây giờ mình sẽ dùng keo nến để dán hai cái đầu này lại với nhau nha. Gấp nó lại. Canh thật là đều. Mình sẽ dùng tấm giấy cạc tông để lót nó lên. Lát nữa keo nến nó sẽ rất nóng nên mình dùng cái muỗng để dán nó vô cho khỏi nóng tay. Đó, lấy cái muỗng này xài rất là tiện luôn. Rồi xong. Mình lấy một cái lọ như thế này, kích thước nó cũng vừa bằng với cái cọng thun của mình. Mình để cái ren lên trên cái lọ như thế này và dùng cái cọng thun cột ở bên ngoài lại. Bây giờ mình sẽ kéo cho cái ren nó phân bố đều ra. Cái cọng thun ở chính giữa nha mọi người. Mọi người cẩn thận ở chỗ cái đường hồi nãy mình dán, đừng có kéo mạnh tay quá là nó bị xất ra nha. Dùng keo nến để dán hai cái mép này lại. Mình sẽ kê lên trên cái miếng cạc tông và kéo cái cọng thun xuống sát dưới một chút xíu để cái mép ở dưới của scrunchie có thể kê lên trên miếng giấy cạc tông. Dùng súng bắn keo dán ở mép dưới và mép trên thì mình gấp lại rồi hẳn dán vô. Nếu mọi người thích video này thì hãy nhấn like, chia sẻ để ủng hộ mình nha. Ta-da! Xong rồi. Giờ mình bung ra một chút. Mọi người nhìn thấy thích không? Làm rất là nhanh và gọn gàng luôn, không có cần phải may. Yeah! Đây là cọng dây thun của cái ren màu đen. Nó rất là êm luôn á mọi người. Đây là cái mặt mình sẽ đưa ra ngoài, cho nên mình sẽ gấp mặt trong lên như thế này. Đó. Và mình sẽ may cái đường ở phía trên này lại. Đây là mình đã may xong rồi nè mọi người. Đó. Giờ mình sẽ lộn nó lại nha. Mình dùng cây bút để từ từ lộn em nó lại. Vậy là xong. Tiếp tục mình sẽ luồn thun vô. Mình cột vô cái bút chì như vậy. Rồi luồn vào thôi. Rất là dễ luôn. Cột hai cái cọng thun này lại là xong rồi. Các bạn siết chặt một chút xíu nha, để cho nó không có bị xúc ra, chứ lỡ nó bị xúc ra rồi thì rất là mất công mình gỡ chỉ ra để may lại á. Giờ cái đầu này thì mình sẽ nhét vào ở phía dưới như thế này. Và cái phần ở mép ở phía trên á thì mình sẽ gấp nó lại để cho nhìn nó đẹp hơn. Bây giờ thì chỉ cần may lại là xong rồi. Mọi người hãy rút chỉ thật chặt lại nha, để cho nó không có bị bung ra. Ta-da! Vậy là xong rồi đây. Thành phẩm của chúng ta rất là dễ thương luôn á. Cái vải ren này của mình thì nó rất là mềm mại và êm ái luôn. Với màu vải trắng này thì chúng ta sẽ thiết kế scrunchie đậm nhất. Mình sẽ thêu cái tên mình lên trên đây. Các bạn có thể làm quà đặc biệt cho người khác bằng cách thêu tên của họ lên trên đây, hoặc là thêu cái hình gì đó lên để đeo cặp với bạn mình.
Mọi người đừng quên kết nối với mình trên fanpage Zile để chia sẻ những hình ảnh của sản phẩm hoặc là kinh nghiệm cùng nhau làm DIY nha. Yay! Mình đã thêm một cái hình trái tim nhỏ nhỏ ở đây rất là dễ thương luôn. Và đây là xong rồi nè. Trời ơi, mình theo nó hơi xấu nhưng mà thôi kệ, cũng dễ thương. Chữ Zile sẽ để ra ngoài nên mình sẽ gấp cái miếng này lên và bắt đầu may ở đây. Mọi người nhìn may vậy thôi nhưng mà rất là nhanh các bạn. May một lát thôi là xong rồi. Mình sẽ rút nó lại thật là kỹ và lộn nó ra ngoài. Với vải lana này thì mọi người lộn rất là dễ luôn. Đó, vậy là xong rồi. Có chữ Zile nè. Hình trái tim nhỏ nhỏ nữa. Giờ mình luồn thun vô. Nếu có chỗ nào mình hướng dẫn khó hiểu hoặc là mọi người có góp ý gì thì hãy để lại phần bình luận ở phía bên dưới nha. Và gỡ ra. Giờ mình chỉ cần cột hai cái thun này vào với nhau là hoàn thành rồi. Mọi người muốn mình làm DIY về món đồ gì thì hãy để lại phần bình luận ở phía dưới. Các bạn siết chặt một chút xíu nha để cho nó không có bị xúc ra, chứ lỡ nó bị xúc ra rồi thì rất là mất công mình gỡ chỉ ra để may lại á. Đây là cái mẫu mà mình thích nhất trong 3 mẫu, tại vì nó rất là đơn giản, dễ thương mà lại dễ thực hiện nữa. Giờ cái đầu này thì mình sẽ nhét vào ở phía dưới như thế này. Và cái phần ở mép ở phía trên á thì mình sẽ gấp nó lại và may lại thôi. Chủ nhật tới mình sẽ ra video trang trí tường bằng khay xốp đựng thực phẩm. Bây giờ thì mọi người hãy xem các video DIY tái chế và trang trí của mình ở đây. Đừng quên nhấn đăng ký và nhấn chuông nha. Xin chào, hẹn gặp lại vào chủ nhật tuần sau. Chúc mọi người thực hiện thành công.